quý vị, quý vị dễ thương quá quý vị ơi. Bà Rịa Vũng Tàu của chúng ta ngày hôm nay quý vị dễ thương quá luôn ạ. Và nếu như là quý vị nào mà chúng ta đang nhìn thấy đường, đó là xã hội của thì đây khoảnh khắc đón giao thừa Côn Minh đến 2020 phải nói là vô cùng đặc biệt, vô cùng ấn tới, phải không tất cả các chị? Rất tuyệt vời. Ngay khi đây thì chúng ta đang chờ đợi những phút giây cuối cùng của buổi hội đặc biệt giao thông Cái này là 2020 và chúng tôi nghĩ rằng ngày hôm nay với sự nhiệt tình của tất cả quý vị khán giả, với những ánh đèn shop của các quý vị chúng ta đang dơ lên cùng với chúng tôi trong không khí này thì chắc hẳn chúng ta sẽ có một năm 2020 với tràn đầy thú vị và thành công cũng như may mắn trong năm mới ạ. thưa quý vị, và bây giờ theo như đồng hồ của chương trình của quý vị nữa, chỉ còn khoảng hơn 1 phút nữa thôi. Quý vị đã sẵn sàng chưa ạ? Lớn hơn nữa, đúng không ạ? Rồi. Sẵn sàng chưa ạ? Rồi. Vâng ạ, tất cả chúng ta hãy cùng chờ. Cùng với bạn hôm nay rất bao dẫn chúng ta bắt đầu đến từ chúng ta sẽ cùng đến ngược với nhau như vậy. Bây giờ chúng ta chỉ còn đúng một phút nữa và đã tạo giá cả kết nối với một
để quay để làm